Trong suốt những năm tháng tuổi thơ, mình luôn thắc mắc và tự hỏi tương lai của mình rồi sẽ như thế nào. Dù đã suy nghĩ rất nhiều về các viễn cảnh có thể xảy ra, mình vẫn thấy mông lung với sự tồn tại của chính bản thân trên cuộc đời này. Thực ra, từ bé mình đã có một cảm giác mâu thuẫn. Một phần thì mình có chút niềm tin mình sẽ làm được thứ gì đó lớn lao. Nhưng phần lớn thì mình luôn hoài nghi bản thân mình. Không biết mình muốn gì, phải làm gì, không biết mình sau này sẽ ra sao. Ngày xưa mình nghiện game nên rất là lười học. Cả 4 năm cấp 2 thì chỉ có 1 năm mình được học sinh khá mà thôi. Lên cấp 3 thì đỡ hơn một chút, tuy nhiên mình vẫn chơi rất là nhiều. Thậm chí là trước khi thi tốt nghiệp trung học phổ thông, hôm sau thi thì hôm trước mình vẫn ngồi ở máy tính mình chơi điện tử. Dường như thì rất ít khi mình cảm thấy hạnh phúc thực sự. Mình thường cảm thấy trống vắng và thiếu một cái gì đó. Cái mà mình giỏi làm nhất đó là nhút nhát, tự ti, ít nói. Nhìn lại thì bản thân mình cũng chỉ là học sinh trung bình khá. Mình chẳng biết mình có làm nổi trò trống gì hay không nữa. Ngay từ lúc làm hồ sơ thi đại học, gia đình thậm chí còn không tin tưởng và khuyên mình làm nguyện vọng vào trường trung cấp luôn nếu mà chưa đại học. Kết thúc 12 năm học phổ thông, mình tưởng chừng như đã có được câu trả lời khi xa quê để đến Thái Nguyên. Môi trường đại học đã thay đổi mình hoàn toàn. Các bạn sinh viên ơi! Các bạn sinh viên ơi! Mình không còn là một cậu bé nhà quê nhút nhát và luôn trầm tư. Người ấy và anh, em chọn ai? Mình đã dám thử sức và vượt qua chính mình với nhiều cương vị khác nhau. So it's very romantic, right? Yes. Mình cũng học cách tự lập hơn khi đi làm thêm ngay từ năm thứ nhất. Bắt đầu từ gia sư, rồi đi trợ giảng cho người nước ngoài, rồi lại tích lũy thêm để được đi dạy chính tại các trung tâm. Okay, sit down please. I have a couple of books. Nhìn lại thời sinh viên thì mình cũng từng đưa ra một trong những quyết định liều lĩnh nhất trong đời. Đó là trở thành chủ nhiệm của câu lạc bộ tiếng Anh trong trường ngoại ngữ. Với xuất phát điểm của mình lúc đó, thực sự là mình phải cố 200% sức lực thì mới làm tốt được. Và rất là hy vọng trong thời gian tới thì các em còn được giao lưu, còn được học hỏi, còn được các thầy cô giáo của câu lạc bộ tiếng Anh rèn luyện và trau dồi thêm kiến thức để các em sẽ học tập tốt hơn. Các em có nhất trí với câu đấy không? Mọi thứ mình đã làm được vượt ngoài sức tưởng tượng. Đây cũng chính là chiếc cầu nối đã giúp mình lọt vào danh sách những sinh viên ưu tú nhất để được tập huấn chương trình của Đại sứ quán Mỹ. Mình cũng từng nhận được thư mời tham gia buổi giao lưu nói chuyện với Tổng thống Obama. Nào chuẩn bị nào. 1, 2, 3 đến đi. Mọi chuyện có vẻ thật tốt đẹp. Vượt qua 4 năm đại học đầy thử thách, mình đã dám tin vào bản thân và dám ước mơ thật lớn. Tuy nhiên, những khó khăn ở phía trước là điều mình chẳng thể ngờ. Giai đoạn mới ra trường, mình khá tự ti khi mọi người hay hỏi là dạo này làm việc gì,
tháng kiếm được mấy triệu. Vào thời điểm mình mới ra trường, mình từng xin việc ở 3 nơi và đều không được nhận. Đó là những nơi làm việc đáng mơ ước của mình. Mình đã rất kỳ vọng. Tuy nhiên, kết quả cuối cùng đã làm mình khá thất vọng. 3 cánh cửa đó đóng lại đã bắt buộc mình phải thay đổi. Sau tất cả, mình đã tìm được cánh cửa phù hợp với mình. Thực sự đó là công việc đáng mơ ước của rất nhiều người. Công việc của mình bao gồm tuyển dụng, quản lý và hướng dẫn người nước ngoài trong công tác giảng dạy. Bên cạnh đó thì mình còn được quản lý đội trợ giảng và có cơ hội làm việc trực tiếp với ban giám hiệu của các trường. Tuy nhiên, mình nhận thấy là việc quản lý không phải là đam mê thực sự của mình. Vào năm 2016, mình đã quyết định xin nghỉ việc để thực hiện những cái dự định riêng của mình. Và đó là khởi đầu cho giai đoạn đen tối nhất trong cuộc đời của mình. Vấn đề đầu tiên và cũng là vấn đề lớn nhất, tiền học cao học, tiền sinh hoạt, rồi chi phí cho em mình đi học đại học nữa. Mình tự mở lớp riêng ở nhà. Tuy nhiên, công việc cũng không được đều. Vì vậy mình đã phải làm thêm một công việc nữa, đó là đi phiên dịch. Ngày nào mình cũng phải đi xe máy 60 cây số cả đi cả về. Rồi cả ngày trong nhà máy xong thì tối về lại tranh thủ phải lên lớp dạy luôn. Thu nhập từ việc đi phiên dịch cũng khá ổn. Tuy nhiên, công việc này chỉ mang tính chất thời vụ thôi. Vì vậy cũng không được ổn định cho lắm. Vào một ngày đầu tháng, sau khi trả hết các khoản xong, mình nhìn vào ví chỉ còn đúng một tờ 5.000 và một tờ 2.000. Và để có tiền ăn thì mình đã phải bán đi 2 thứ vô cùng quan trọng với mình. Đó là một chiếc ukulele và một chiếc guitar. Tiền bán đàn thì cũng chẳng được bao nhiêu. Khi tiêu hết rồi thì mình phải đi vay lãi để có thể tiếp tục duy trì. Có rất nhiều buổi sáng thì mình không muốn thức dậy, bởi vì mình không muốn đối mặt với những cái hoàn cảnh, những cái thực tại phũ phàng đang chờ đợi mình. Mình nhận ra một điều là mình phải thay đổi hoàn toàn nếu không muốn rơi xuống vực sâu hơn nữa. Và thế là mình quyết định bảo lưu việc học cao học để có thể tập trung hoàn toàn vào công việc. Mình không thể quên được một kỷ niệm, đó là vào đêm 30 Tết. Trong khi tất cả mọi người thì đang hoan hỉ để chờ đón giao thừa, chờ đón một năm mới, thì mình lại quyết định đi ngủ sớm. Thực sự thì lúc đó giao thừa hay Tết chẳng còn ý nghĩa gì với mình nữa. Vào sáng mùng 1 thì mình đã dậy rất sớm, ngồi vào bàn làm việc. Mình đã cố gắng vạch ra kế hoạch cho cả một năm. Và đó cũng là bước tạo đà đầu tiên để mình có thể thay đổi tất cả mọi chuyện. Mình cũng không ngờ là mình có thể đi quá giới hạn đến mức mà cả một mùa hè mình chỉ tập trung vào việc học làm website, làm video YouTube cho việc giảng dạy của mình. Thực sự có rất nhiều đêm mình đã thức trắng luôn. Và kết quả là không một ai có thể nhận ra được mình nữa. Bản thân mình cũng không thể nhận ra được chính mình. Sau nhiều năm phấn đấu, mình đã tự làm chủ công việc và cuộc đời mình. Mọi thứ dần cũng ổn. Đây là căn 2 phòng ngủ mình vừa chuyển vào. Ở Thái Nguyên cũng bao nhiêu năm rồi. Đây là chỗ xịn nhất mà mình từng thuê. View tầng 14 quá là chất luôn. Thưa quý vị, Tết Trung thu được tỉnh Thái Nguyên tổ chức với quy mô lớn. Nhiều hoạt động ý nghĩa đã được triển khai thực hiện. Trường này hoành tráng ấy. Con gì vàng vàng sau kìa. Nhìn mặt buồn cười ấy. Thái Nguyên đã trở thành quê hương thứ hai của mình. Thậm chí mình đã sẵn sàng để gắn bó cả cuộc đời ở mảnh đất này. Nhưng cuộc sống thì chẳng nói trước được điều gì. Hành trình đó dù rất đặc biệt nhưng kết thúc một cách đầy bất ngờ
sau gần một thập kỷ. Từ thủ đô Hà Nội đến thành phố Đà Lạt, thời gian bay đến sân bay Liên Khương dự định là 1 giờ và 30 phút. Xin cảm ơn và kính chúc quý khách một chuyến bay tốt đẹp. Mình đã bỏ lại phía sau tất cả những kỷ niệm, những mối quan hệ, những công việc, những thứ thân thuộc và an toàn để bắt đầu lại ở Đà Lạt. Có lẽ nhiều người sẽ thắc mắc là tại sao lại là Đà Lạt? Sao lại đi xa thế làm gì? Rồi thì sao tự nhiên lại chuyển đi? Thật ra thì năm nay với mình có khá nhiều biến động. Dịch bệnh diễn ra làm xáo trộn rất nhiều thứ. Cũng có một số chuyện khác làm mình căng thẳng và phải suy nghĩ rất là nhiều. Tất nhiên là cuộc sống thì ai chả có lúc này lúc kia. Nhưng một khoảng thời gian trước khi vào đây, mình thấy tình hình có vẻ tệ hơn. Dù rất cố nhưng mình không thực sự thấy bình yên ở trong lòng. Sức khỏe của mình thì cũng không ổn cho lắm. Và đó là lúc mình biết mình cần thay đổi cuộc sống hiện tại. Cũng hơi kỳ lạ là tự nhiên trong đầu mình lại nghĩ đến Đà Lạt. Trước khi đến đây thì mình cũng không biết nhiều về thành phố này. Khi đến với thành phố ngàn hoa, mình không có kế hoạch cụ thể và cũng chẳng quen biết một ai. Có lẽ vì không kỳ vọng nhiều, mình lại nhận được nhiều hơn cả kỳ vọng. Đà Lạt đã cho mình cơ hội học hỏi những điều mới, xây dựng những mối quan hệ mới và dấn thân vào những cuộc phiêu lưu mới. Lần đầu tiên trong cuộc đời, mình được trải nghiệm một cuộc sống dễ chịu, yên bình và thơ mộng đến thế. Và lại một lần nữa trong đời, mình đã sẵn sàng để gắn bó lâu dài ở một nơi đất khách. Nhưng cuộc sống này vốn dĩ vô thường và luôn thay đổi. Suy cho cùng, chẳng có gì tồn tại mãi mãi. Sự dễ chịu, yên bình và thơ mộng của Đà Lạt cũng như vậy. Sau hành trình kéo dài khoảng 1 năm 6 tháng, mình chia tay thành phố sương mù để bắt đầu lại ở thành phố biển Nha Trang. Cũng giống như lúc mới đến Đà Lạt, mình ở tâm thế chỉ có một mình và phải tự xoay sở mọi thứ. Dù có nhiều thời điểm khó khăn và có những ngày mình tự hoài nghi quyết định của chính bản thân, mọi thứ dần cũng ổn. Cuộc sống ở thành phố biển thú vị ngoài sức tưởng tượng và mang lại cho mình rất nhiều cảm hứng. Mình thực sự đã nghĩ về việc dừng chân ở nơi đây lâu dài. Nhưng lại thêm một lần nữa, mọi việc đã không diễn ra theo đúng kỳ vọng. Sau 4 tháng 21 ngày ở Nha Trang, mình đành lặng lẽ ra đi trong nuối tiếc. Và đó cũng là khởi đầu cho chuỗi ngày khủng hoảng tiếp theo. Trở về quê sống sau những hành trình dài, mình cảm giác như chim bị nhốt trong lồng. Dù sự hiện diện và tiếng hót luôn làm cho những người xung quanh vui vẻ, cuộc sống của chim chỉ ý nghĩa khi nó được tự do cất cánh giữa bầu trời xanh. Dù chiếc lồng chim mang đến sự an toàn, dù chim không phải chịu mưa nắng hay hiểm nguy nơi hoang dã, mọi thứ đều vô nghĩa khi nó không được sống thật với bản năng mà tạo hóa ban tặng. Khi những cảm xúc và suy nghĩ tiêu cực xuất hiện ngày một nhiều trong đầu, mình nhận ra đó chính là dấu hiệu thôi thúc cho một sự thay đổi.
Mình cần một môi trường sống lý tưởng hơn, một nơi vừa cho mình cảm hứng và sự tự do, nhưng cũng đủ gần để mình có thể dành thời gian cho gia đình. Cuối cùng, mình đã tin tưởng và lựa chọn Hạ Long để an cư lạc nghiệp. Dù có nằm mơ, mình cũng không thể tưởng tượng được đây lại chính là nơi mình có được những thứ mình luôn ao ước. Nhưng sau tất cả, mình vẫn không cảm thấy trọn vẹn. Vào ngày 12 tháng 2 năm 2023, mình chính thức chuyển đến Hạ Long để viết tiếp một chương mới trong cuộc đời. Khác với những lần chuyển địa điểm trước, lần này mình đã có một người bạn đồng hành. Đây là chiếc Kia Morning cũ mình mua để tập lái và che mưa che nắng. Cũng nhờ có xe nên lần này việc vận chuyển đồ đạc dễ dàng hơn nhiều. Trước đây, mỗi lần chuyển chỗ ở giống như một cơn ác mộng vậy. Trong tương lai, mình sẽ làm riêng một tập thật đặc biệt về chiếc xe này. Sau 2 năm và 30.000 cây số đồng hành với nhau trên mọi cung đường, chiếc xe này đã trở thành một huyền thoại đối với mình. Quay trở lại với hành trình ở Hạ Long, khó khăn đầu tiên mà mình gặp phải đó là tìm nơi thuê nhà. Những chỗ mình thấy ổn thì giá lại cao, yêu cầu hợp đồng dài hạn và phải thanh toán trước nhiều tháng liền. Trong khi đó, mình vẫn chưa xác định được nên ở khu vực nào lâu dài. Sau khi đắn đo, cân nhắc các phương án thì đây là phòng khách sạn mình vừa thuê 1 tháng. Nhà tắm thì ở ngay chỗ này. 3,5 triệu mà bao hết điện nước luôn. Phòng này khá là đẹp và mới. Mọi thứ cơ bản là đầy đủ. Cửa sổ view khá là ổn luôn. Chỗ đỗ xe thì cũng thoải mái. Còn đây là view buổi tối từ trên tầng thượng. Nhìn chung khá là đẹp. Tầm này ngoài đường cũng không đông xe lắm. Sự thật là chưa bao giờ mình nghĩ đến việc ở khách sạn lâu dài. Thời điểm đó ở Hạ Long không phải mùa du lịch và rất vắng khách. Một số khách sạn tranh thủ cho thuê theo tháng với mức giá rẻ và không cần cọc tiền. Đây là lựa chọn quá hợp lý với mình tại thời điểm đó. Trong suốt 1 tháng ở khách sạn, mình đã tranh thủ tìm hiểu và làm quen dần với thành phố mới. Chẳng mấy chốc, một nơi xa lạ và hào nhoáng đã trở nên thân thuộc. Mỗi khi có thời gian, mình lại rong ruổi trên các cung đường biển. Nhờ có xe riêng nên mình đã đến được rất nhiều địa điểm đẹp. Chiếc xe vừa là phương tiện, vừa là phòng làm việc, vừa là phòng ăn và cũng là phòng nghỉ trưa. Cuộc sống mới ở Hạ Long có vẻ khá ổn, cho đến khi mình cảm thấy không ổn. Mỗi khi lái xe về khách sạn sau một ngày dài, trong lòng mình lại hụt hẫng một cách khó hiểu. Mỗi tối khi kết thúc mọi công việc, cảm giác trống rỗng lại xuất hiện trong tâm trí. Dù cho mọi việc vẫn tốt đẹp,
Dù đã cố giữ cho bản thân tích cực hết sức có thể, cảm xúc là thứ thật khó để làm chủ. Thực ra đây không phải vấn đề gì quá xa lạ. Thời gian đầu khi ở Đà Lạt và Nha Trang, mình cũng đã trải qua cảm giác này. Dù mình cực giỏi trong việc thích nghi và tự xoay sở mọi thứ, suy cho cùng mình vẫn chỉ là một con người, một sinh vật sống có cảm xúc. Dù mình đã học được cách tự làm cho bản thân hạnh phúc, mọi thứ không phải lúc nào cũng dễ dàng. Mình biết mình đang thiếu những mối quan hệ chất lượng và những người đồng điệu. Tuy nhiên, để gặp được những người cùng tần số ở một thành phố mới không phải chuyện một sớm một chiều. Những lúc cảm thấy quá cô độc, mình lại tìm về nơi chốn thân quen. So với lúc còn ở Thái Nguyên, Đà Lạt hay Nha Trang, đây là lần đầu tiên mình ở gần nhà như vậy. Từ lúc tốt nghiệp cấp 3 và ra ngoài tự lập, đây cũng là năm đầu tiên mình dành thời gian ở nhà nhiều nhất. Người ta nói rằng quê hương là chùm khế ngọt, cho con trèo hái mỗi ngày. Nhưng sự thật thì không phải lúc nào cũng có sẵn khế để ăn, và để ăn được cũng không đơn giản. Ơ kìa, phải lui rồi. Rồi, mời bác đi tiếp. Xe công dài thế kia cơ mà. Quả đấy mà đi nhanh là toang. Đường cua thế này cơ mà. Lại nữa. Thôi, tốt nhất né xa xa mấy xe công này ra. Quê hương vốn dĩ là nơi đặc biệt nhất, nhưng không phải lúc nào quê hương cũng mang lại sự thoải mái và yên bình. Mình rất biết ơn vì luôn có một nơi để về. Mình cũng rất trân trọng từng phút giây dành cho gia đình. Tuy nhiên, môi trường sống ở quê từ lâu đã không còn phù hợp nữa rồi. Sau khi dành đủ thời gian cho bố mẹ và giải quyết xong những công việc ở nhà, mình lại muốn quay lại Hạ Long thật nhanh. Một tháng ở khách sạn rồi cũng trôi qua như một cơn gió. Vì nhiều lý do mà mình vẫn không tìm được một nơi phù hợp để ổn định lâu dài. Và thế là mình lại ở khách sạn tiếp tháng thứ 2. Thời gian càng trôi đi, mình lại càng thêm phần lo lắng. Thời điểm đó khá gần mùa du lịch. Các khách sạn cũng chuẩn bị dừng hình thức thuê tháng khi nhu cầu lưu trú tăng lên. Thưa quý vị, tình trạng ùn tắc đăng kiểm lại đang có dấu hiệu lan rộng, đặc biệt là ở các địa phương lân cận hai thành phố lớn. Chính vì vậy, những ngày gần đây, nhiều chủ xe ở các tỉnh lân cận đã di chuyển về Quảng Ninh. Cuối cùng cũng đến lượt mình. Hy vọng là sẽ qua. Đúng là qua thật, nhưng mà là qua gara ô tô. Bộ đèn với phanh sau không đạt yêu cầu. Nhìn nó nháy loạn xạ luôn mà.
Đèn này chắc chủ cũ độ rồi. Rồi, đây là hóa đơn. Tổng thiệt hại 1.770.000, gần 1.800.000. Rồi, quay lại đăng kiểm tiếp. Lần này có vẻ ngon rồi. Tí lại tranh thủ đi tìm nhà tiếp. Dù đã đi xem rất nhiều chỗ, mình đều phải ra về trong nuối tiếc. Mình đã cân nhắc rất nhiều việc ở chung cư, nhưng lựa chọn đó lại có nhiều bất cập. Những phương án khác như căn hộ mini, nhà nguyên căn hay phòng trọ cũng có những rào cản riêng. Nơi nào nhà cửa ok thì ô tô lại không vào được hoặc không có chỗ đậu xe. Nơi nào rộng rãi thoải mái thì lại quá cũ hoặc thiếu ánh sáng. Có nơi thì ồn và bụi, có nơi lại không đảm bảo về an ninh. Có nơi chỉ cần bước vào thôi là linh cảm của mình đã mách bảo rằng nên quay đầu. Ngay cả khi tìm được nơi ưng ý rồi, mức giá cho thuê lại quá sức tưởng tượng. Công cuộc tìm nơi ở cứ diễn ra như vậy mà chẳng có kết quả. Cuối cùng, ngày trả phòng khách sạn đã đến và mình vẫn chẳng biết sẽ đi đâu, về đâu. Từ trên cao nhìn xuống thành phố này, trong lòng mình chỉ còn lại sự thất vọng và bế tắc. Có lẽ đây là một dấu hiệu. Có lẽ mình không có duyên với nơi này. Có lẽ mình nên đi. Dù sao bây giờ mình cũng có xe rồi. Đất nước Việt Nam rộng lớn này, kiểu gì chẳng có một chỗ phù hợp cho mình ở. Sau vài tiếng suy nghĩ, mình đã chuẩn bị tinh thần cho viễn cảnh phải rời Hạ Long để đến một nơi khác. Lúc đó cũng là xế chiều, mình chuẩn bị quay về để tìm nơi ăn tối và kiếm khách sạn ngủ một đêm. Sáng hôm sau, mình sẽ chính thức rời Hạ Long. Có thể lại rời xa miền Bắc thêm lần nữa. Trước khi nổ máy ra về, mình mở Facebook để xem thông báo một lần nữa. Và thế là mình thấy một bài đăng cho thuê căn hộ mini. Lúc đó mình cũng chẳng tha thiết đi xem nhà nữa, nhưng một phần trong mình lại muốn thử, vì dù sao cũng chẳng mất gì. Nếu xem không ưng thì thôi, coi như cố nốt một lần cuối cùng. Có rất nhiều lần trong cuộc đời, tương lai của mình đã rẽ sang một hướng hoàn toàn khác chỉ với một quyết định tưởng chừng rất nhỏ. Mình không thể ngờ rằng lần đi xem nhà này cũng như vậy. Khi mình không kỳ vọng quá nhiều và cũng không áp lực, đó lại chính là lúc vũ trụ mang đến cho mình câu trả lời. Đây là khu vực mình sắp thuê. Đến xem vài phút là ưng luôn. Cọc tiền luôn rồi. Mai mình sẽ chính thức dọn vào ở. Đây là view từ cửa sổ vào ban ngày. Xe thì mình đậu ở dưới kia. View này đúng là hết nước chấm luôn. Không ngờ là ở giữa Hạ Long lại có một nơi yên bình như thế này. Còn đây chính là căn phòng của mình. Nhà tắm đây.
Đồ đạc thì mình vừa mới chuyển vào xong. Mọi thứ vẫn còn khá là ngổn ngang. Đây là cầu thang đi lên gác lửng. Cái sàn này vẫn còn khá là nguyên bản. Nói chung là có nhiều việc để làm đây. Được cái phòng rất là rộng và rất là thoáng. Bây giờ mình sẽ lên ý tưởng để thiết kế. Căn phòng này thực ra cũng vài năm rồi mình mới lại thuê một căn không có nội thất. Lúc ở Đà Lạt và Nha Trang, mình luôn chọn những nơi có đồ đạc sẵn rồi và chỉ việc dọn vào ở thôi. Khi ở một nơi xa và không chắc chắn về thời gian lưu trú, đó là lựa chọn hợp lý nhất với mình. Còn bây giờ, khi đã xác định ở Hạ Long lâu dài, mình muốn tự sắm sửa và xây dựng một không gian theo đúng ý của mình. Và căn phòng này có đầy đủ tiềm năng để mình thoải mái thiết kế. Với mình thì đây là một thử thách không hề nhỏ. Trải nghiệm này không chỉ tiêu tốn của mình thời gian, công sức và tiền bạc. Đó cũng là những chuỗi ngày mình phải tự vượt qua chính bản thân mình. Đã không biết bao nhiêu lần mình thấy nản và tự đặt câu hỏi: tại sao đến giờ này mình vẫn loay hoay như vậy? Đến bao giờ mọi chuyện mới thực sự an bài? Sau nhiều ngày đêm tự xoay sở mọi thứ, mình đã có được một không gian lý tưởng để sống và làm việc. Đây cũng là lần đầu tiên mình dành nhiều tâm huyết cho một nơi ở thuê như vậy. Đây cũng là nơi mình làm một việc chưa có tiền lệ. Xin chào mọi người. Hiện tại thì mình đang ở Hạ Long, và sau một thời gian dài ấp ủ thì cuối cùng studio của Mạnh cũng được hoàn thành và chính thức đi vào hoạt động. Đây là viễn cảnh mà mình không thể tưởng tượng được. Đến với studio, dù là ban ngày hay buổi tối, bạn cũng được thỏa sức chill với một chiếc view nhìn ra Sun Wheel, biểu tượng của thành phố. Sau khởi đầu đầy thăng trầm ở Hạ Long, mọi thứ có vẻ dần ổn định. Nếu bạn là người yêu âm nhạc và thích chơi nhạc, ở đây luôn có sẵn một chiếc guitar, một chiếc ukulele và một chiếc keyboard. Mình đã có được những mối quan hệ đặc biệt và những trải nghiệm đặc biệt. Quá trời luôn. Anh ngồi đây luôn. Anh ngồi đây luôn đi Mạnh. Ok. Bác nào đây? Mạnh. Bác Mạnh đúng không? Bác Mạnh đẹp trai đúng không? Tóc bác với tóc con, tóc ai đẹp hơn? Tóc con. Tóc con nữa. Anh em lại không có tiền nối lại rồi. Anh em chuyển khoản nữa lại không. Nhà mình đi mấy người ạ? 3 người ạ. Cảm ơn chị ạ. Dạ. Vâng, cảm ơn ạ. Hạ Long đã cho mình quá nhiều thứ tốt đẹp. Mình chỉ biết trả ơn bằng những điều nhỏ bé.
Tại Mạnh Nguyễn Studio, bạn cũng có thể thoải mái học và thực hành tiếng Anh. Nếu thời điểm phù hợp thì mình cũng có thể tạo điều kiện để bạn đi giao lưu với những người ngoại quốc. Và việc này cũng hoàn toàn miễn phí luôn. Người ta nói rằng đất lành chim đậu. Sau tất cả, có lẽ Hạ Long là nơi mình thuộc về. Vào ngày 26 tháng 7 năm 2023, mình chính thức bước sang tuổi 30. Chúc mừng sinh nhật anh Mai! Giống như một giấc mộng, 1/3 cuộc đời đã trôi qua thật nhanh. Cậu bé mông lung năm ấy đã có một hành trình thật dài và thật xa. Dù có nằm mơ, cậu ấy cũng chẳng tưởng tượng nổi viễn cảnh này. Từ con số 0, mình đã gây dựng được một thương hiệu tiếng Anh online với gần 20.000 followers trên các nền tảng mạng xã hội. Học viên của mình trải đều từ Bắc vào Nam và có cả một số nước ở châu Âu nữa. Quan trọng hơn hết, cậu ấy đã biết mình tồn tại để làm gì. Thực ra thì lý do của mình chỉ đơn giản là mình muốn tạo ra thật nhiều giá trị cho cộng đồng. Đây là cách để chúng ta cùng nhau chung tay và làm những việc tử tế cho cuộc đời, dù chỉ là những việc nhỏ bé thôi. Sau 12 năm xa quê để phấn đấu cho một tương lai tốt đẹp, mình đã có được cuộc sống mình luôn ao ước. Từ rất lâu rồi, mình có thể chọn làm điều mình muốn, với người mình muốn, tại bất kỳ nơi nào mình muốn và bất kỳ thời điểm nào mà mình muốn. Ở tuổi 30, mình đã có đủ lý do để ngừng phiêu lưu và bay bổng. Chim bay mãi rồi cũng phải có chốn nương thân. Câu chuyện dài rồi cũng phải có hồi kết. Có lẽ đây chính là thời điểm để mình làm việc đó. Tuổi 30 là một cột mốc kỳ lạ. 30 thực chất cũng chỉ là một con số, nhưng nó mang đến những cảm xúc và suy nghĩ thật khó hiểu. Mình tưởng chừng như đã có được câu trả lời khi có được cuộc sống mơ ước. Sau bao năm tháng sóng gió và lênh đênh, cuối cùng mình đã tìm thấy bến bờ. Nhưng khi về đến đích rồi, mình vẫn không cảm thấy trọn vẹn. Lẽ ra mình phải thấy thật vui và mãn nguyện. Đây là viễn cảnh mà mình đã ao ước từ rất lâu. Sau những hành trình đầy thăng trầm và biến động, mình đã mong chờ một ngày mọi thứ sẽ an bài. Mình đã tin rằng đó là lúc mình không phải lo nghĩ nhiều nữa. Đó là lúc mình có thể vô tư yêu đời. Đó là lúc mình sẽ thực sự hạnh phúc. Ngày tháng cứ như vậy trôi đi. Hạ Long vẫn luôn yên bình và dễ chịu, còn mình thì vẫn chênh vênh. Sau 4 tháng chiêm nghiệm và suy xét thấu đáo, mình đã đưa ra một trong những quyết định lớn nhất trong đời. Vào ngày 24 tháng 11 năm 2023, mình đã lái xe xuyên Việt lần đầu tiên.
Chuyến đi này không chỉ giúp mình mở mang tầm mắt, chuyến đi này còn giúp mình mở mang tầm nhìn. Sau tất cả, mình thực sự đã hiểu được một chân lý. Hạnh phúc không phải một đích đến, một mục tiêu, một ước mơ hay một viễn cảnh tươi đẹp. Hạnh phúc thực ra chính là hành trình để có được những điều đó. Và thêm một lần nữa trong đời, mình chẳng tưởng tượng nổi những gì đang chờ đợi mình trong 2024. Hội An công nhận đẹp. Nay dòng không phun lửa rồi. Nó trèo lên cả xe rồi. Biển Mỹ Khê sóng to thật. Chùa Linh Ứng kia rồi. Công nhận cao thật. Từ đỉnh Bàn Cờ nhìn xuống Đà Nẵng bé tẹo luôn. Hầm Hải Vân dài dã man. Đi hơn 10 phút mới thấy ánh sáng. Huế lại sắp mưa tiếp rồi. Biển Nhật Lệ, thành phố Đồng Hới, sóng khá là to. Không ngờ Quảng Bình lại đẹp như thế này. Bây giờ là 7 giờ sáng ở Cửa Lò. Cuối cùng cũng về đến Hạ Long.